Đầu tiên là nấu chảy một chút bơ sữa, cho vào một chút bột mì, khuấy nhẹ nhàng để nó không bị cháy, rồi bỏ bột cà ri vào. Sau đó bỏ gia vị garam masala vào để làm nổi bật mùi thơm của cà ri, rồi trộn đều chúng lại. Rồi, sau khi coi cái tập 133 công thức gia truyền Sanji chuyên gia món cà ri này xong thì Cương sẽ có một cái ý tưởng làm một cái món cơm cà ri cực kỳ siêu đơn giản cho các bạn nha. Thứ nhất là tại vì hồi xưa lúc mà Cương học nấu ăn á, món cà ri này là một trong những món mà khó nhất để mà hoàn thành luôn á. Rất là dễ nấu nhưng mà khó một cái là để mà đạt được cái hương vị mà cho cái người ăn người ta thấy rất là ngon á, thì cực kỳ khó luôn đó. Rồi trước khi bắt đầu cái clip này á, thì tôi muốn các bạn á, là bấm liền nút like nha, bấm like nhiệt tình vô, bấm like giống như là một lát nữa tôi dỗ vào miếng thịt heo bếp. Những cái like của các bạn á, là niềm động lực to lớn cho Cương để Cương có thể chia sẻ lên nhiều video và kiến thức hơn cho các bạn nữa. Nhớ đó, nhớ bấm like nha. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ bước vào sơ chế nguyên vật liệu nha. Rồi, nguyên vật liệu ngày hôm nay chúng ta sẽ có miếng thịt heo. Hồi nãy trong cái video cái tập 133 chuyên gia cà ri hồi nãy thì Cương có thấy là đó là cà ri bò các bạn. Nhưng mà đa số những người mà theo dõi Cương thì lại ít có kinh nghiệm nấu ăn. Một số người là bạn của Cương nữa tới đây ăn sushi xong rồi nói là Cương ơi mày hướng dẫn làm món ăn mà bây giờ nhà tao làm không có được, tại vì cần kỹ năng cao quá, mày có cái món nào mà dành cho người nấu ăn không có giỏi như tao mà nấu được hay không? Đó thì ngày hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm món cà ri Nhật dễ nhất có thể, dễ cho những người mà không có kỹ năng nhiều nấu vẫn được như thường ha. Thì ngày hôm nay chúng ta có tonkatsu cà ri. Tonkatsu cà ri có nghĩa là miếng thịt heo này nè, mình sẽ lăn qua bột xù, mình đem đi chiên, sau đó mình làm ra cái nước sốt cà ri và mình chế lên như vậy thôi. Mình dùng chung với lại cơm, món ăn cực kỳ đơn giản. Và hôm nay để mà món ăn nó đơn giản hơn như vậy á, thì chúng ta có cái curry paste này của Nhật nè các bạn. Đó, curry paste này các bạn có thể mua ở những cái siêu thị Nhật ở quận Nhất á, đường Lê Thánh Tôn người ta cũng có bán mấy cái này. Các bạn có thể mua ở ngoài đường đó với giá khoảng hơn 200.000 thôi. Nhưng mà trong một package như vậy nè, nó có tới 40 viên lận. 40 viên như vậy á, thì các bạn có thể làm ra được tới 40 tô lận mấy bạn. Tính ra nó cực kỳ rẻ luôn á ha. Mình mua cái này nó lợi hơn rất là nhiều các bạn. So với lại trong cái phim hoạt hình hồi nãy mà mình thấy á, là nó xào hành với lại bơ xong rồi nó xào chung với lại bột tùm lum tà la hết. Cái đó kỹ năng rất là cao. Các bạn mà kỹ năng yếu á, là cà ri của các bạn cái màu nó rất là sẫm, và các bạn mà không có điều khiển được lửa là các bạn sẽ không có đẩy được cái mùi vị của món cà ri đó lên đúng theo mà người ta mong muốn đâu. Mua miếng thịt heo cốt lết cũng được. Rồi chúng ta có tỏi, có hành tây, có khoai tây, có trứng gà, có bơ lạc, rồi có curry paste nè, Cương đã lấy sẵn ra rồi. Và gạo mình sẽ đi nấu cơm trước ha. Rồi ok, bây giờ chúng ta bắt đầu chúng ta nấu món ăn này nha mấy bạn.
nó thanh dịu chứ nó không có bị đậm giống như cà ri Ấn Độ. Nhiều bạn mà không ăn được cà ri Ấn Độ thì món này là rất tuyệt vời luôn á. Fucking delicious. Quá tuyệt vời. Rồi xong, tonkatsu cà ri ngon vô đối mà dễ vô cùng. Các bạn có thể thử cái này ở nhà. Đối với những fan anime thì các bạn cũng có thể thử món này luôn. Tại vì món cà ri này trong quá khứ lúc mà Cương coi One Piece mười mấy năm trước á, thì Cương cực kỳ thích cái nhân vật Sanji này và những món ăn đi cùng với anh ta. Các bạn nếu như mà muốn thử những cái món khác của Sanji nữa thì các bạn có thể yêu cầu phía bên dưới thì Cương cũng có thể làm luôn nha. Và đừng quên subscribe kênh của Cương để theo dõi những món ăn rất là hay và đơn giản dễ làm. Hẹn gặp lại các bạn mỗi thứ Năm và Chủ nhật hàng tuần. Và bây giờ chào tạm biệt nha.